要点是药族最为重要的一项活动——传承与威望。对天下炼药师来说，杯变成了药尘的执念。金丹总是已有千年未曾出。Lúc này, Hồn Hư Tử cười lớn quát: Dược Đan, ta rất vinh hạnh được tuyên bố với ngươi, dược tộc sắp bị hủy diệt rồi. Nghe vậy, Tiêu Viêm lập tức thuấn di đến bên cạnh Dược lão, sắc mặt ngưng trọng, thấp giọng nói: Lão sư, hãy cẩn thận. Nghe vậy, Dược lão khẽ gật đầu, đôi mắt già nua cũng tràn ngập vẻ cảnh giác trước sự quỷ dị của kẻ thù. Trên hàng ghế chủ vị, tộc trưởng Dược Đan đã nổi lên sát ý, lão chỉ thẳng tay vào Hồn Hư Tử quát: Hồn Hư Tử, ngươi có biết là mình đang nói gì không? Dược Đan tộc trưởng, đa xá của Đế Ngọc Đế ở Dược tộc chỉ mang tới tai họa mà thôi, sau nó cho ta thì Dược tộc sẽ đổi được sự bình an. Hồn Hư Tử, ngươi cũng quá ngông cuồng rồi, hiện tại bắt giam ngươi trước, rồi để cho tộc trưởng Hồn tộc đến nhận người. Dứt lời, Vạn Hỏa trưởng lão không thể kìm nén thêm được nữa, lão gầm lên một tiếng dữ dội, đấu khí phô thiên cái địa bùng nổ, thân hình sắc khí đằng đằng chợt lóe đã xuất hiện ngay trên đỉnh đầu Hồn Hư Tử. Tiếp theo, Cửu U Phong Viêm ngưng tụ thành một cự trưởng khổng lồ, mang theo kình phong xé rách không gian, hung hăng đập thẳng xuống. Đối mặt với nó, Hồn Hư Tử chỉ ngẩng đầu nhìn về chân trời xa xăm lẩm bẩm nói: cũng đến lúc rồi. Dứt lời, ngay lập tức, từ sâu trong đồng tử của hắn, một ngọn hắc viêm bộc phát ra như nộ long cuộn sóng, khí tức trên người tăng vọt. Tiếp theo, hắn chỉ đơn giản vung tay xuất ra một chưởng nghênh tiếp. Khoảnh khắc phong viêm cự trưởng của Vạn Hỏa trưởng lão vừa chạm vào chưởng lực của Hồn Hư Tử, liền bị ngọn hắc vong kia nuốt chửng hoàn toàn, thân hình Vạn Hỏa trưởng lão bay ngược ra sau, rồi rơi ầm ầm xuống mặt đất. Giữa bầu trời, Hồn Hư Tử thanh âm lãnh đạm vang vọng quát: chơi đùa với các ngươi lâu như vậy, coi như là thu một chút lời đi. Dứt lời, khí tức khủng bố cuộn trào từ cơ thể hắn, khiến toàn trường ngây dại vì kinh sợ, không ngờ lại là Thất Tinh đấu thánh. Thấy vậy, Dược lão lẩm bẩm, không ngờ kẻ kia còn ẩn giấu thực lực, chẳng nhẽ hắn thực sự có thể đoạt lấy cổ ngọc của Dược tộc hay sao? Dứt lời, phía xa, tộc trưởng Dược Đan chậm rãi đứng dậy, nhìn chăm chăm Hồn Hư Tử, lão lệnh cho thuộc hạ quát: gửi thư tín, thông chi cho Viêm tộc và Lôi tộc, nói là chúng ta đã tìm được bàn tay gây ra tội ác đứng phía sau việc mất tích của Linh tộc và Thạch tộc rồi. Câu nói của lão như một tiếng sét đánh ngang tai, khiến Tiêu Viêm và toàn bộ những người có mặt chấn động mạnh. Thủ phạm diệt tộc quả nhiên là Hồn tộc. Cùng lúc ấy, một vị trưởng lão Dược tộc run rẩy tay chân vì kinh hãi, nhưng vẫn nhanh chóng xé mở một quyển trục không gian để truyền tin. Thế nhưng vừa đi ra, nó đã liền bị một lực lượng vô hình quấy nhiễu dữ dội, dao động kịch liệt rồi tiêu tán thành hư không. Nhận thấy thông tin bị chặn đứng, các trưởng lão vội vã phát ra sóng âm cảnh báo. Tiếng còi báo động vang vọng khắp các ngọn núi, hàng loạt chiến sĩ Dược tộc đông như châu chấu rầm rập phá không bay đến bảo vệ tộc địa. Đến đây, một vị trưởng lão Dược tộc lớn tiếng quát hỏi: Hồn Hư Tử, người đã giở trò gì? Không làm gì cả, chỉ phong tỏa hết không gian của Dược tộc mà thôi. Lời nó vừa dứt, toàn bộ quảng trường lập tức hỗn loạn, các cường giả Trung Châu lấy ra không gian quyển trục xé rách để rời khỏi nhưng không được. Thế vậy, Tiêu Viêm hốt hoảng nói: xảy ra chuyện lớn rồi. Còn phía xa, Dược Đan dùng ngón tay nhấn nắp một chiếc nhẫn để truyền dao động khẩn cấp cho tộc trưởng Viêm tộc và Lôi tộc, nhưng không được. Dù vậy, lão vẫn bình tĩnh quát: Hồn Hư Tử, Dược tộc cùng Viêm tộc và Lôi tộc thành lập thông đạo thông gian với nhau. Nếu như xảy ra chuyện, cổ tộc nhất định sẽ không đứng nhìn. Tứ tộc bọn ta liên thủ thì hồn tộc các ngươi nhất định sẽ bị diệt. Hồn tộc chúng ta có thể khiến cổ tộc không hề phát hiện ra điều gì khi xử lý Linh tộc và Thạch tộc. Vậy thì Dược tộc các ngươi cũng như thế. Chỉ bằng ngươi sao? Dứt lời, thân hình Dược Đan chậm rãi bay lên không trung, bộc phát toàn bộ uy áp khủng bố của một cường giả Thất Tinh đấu thánh. Chứng kiến trận đại chiến sinh tử sắp sửa bùng nổ, phần lớn tông chủ và trưởng môn các tông phái Trung Châu sợ hãi đến mất mật. Lập tức bọn họ đồng thanh quát: Hồn Hư Tử tiền bối, đây là ân oán giữa hồn tộc các ngươi với Dược tộc, hãy để chúng ta đi, sau này nhất định sẽ báo đáp. Nghe vậy, Hồn Hư Tử ôn hòa mỉm cười đáp: ha ha, đương nhiên rồi, không phải là tộc nhân của Dược tộc thì cứ rời đi thôi, ta cũng không ngăn trở. Nghe vậy, các nhân sĩ mừng rỡ, lập tức quay người liều mạng tháo chạy về phía lối ra vào của dư giới. Thế nhưng, Tiêu Viêm lại khẽ nhíu mày nhìn theo bóng lưng họ, cảm giác không ổn. Quả nhiên, những người vừa chạy đi chưa được bao xa, thì từ phía chân trời bỗng lấy lên vô số đạo hắc mang nhanh như chớp, những tiếng kêu thảm thiết thê lương lập tức vang vọng khắp không gian. Ngay sau đó, một màn xương hắc viêm vô tận từ trong hư vô tràn ra dữ dội, khiến thiên địa trong nháy mắt trở nên tối tăm, mịt mù như ngày tận thế. Nhìn thấy cảnh tượng đó, Tiêu Viêm con ngươi co rút lại đầy kinh hoàng nói: đây là hư vô thôn viêm chân chính. Dứt lời, bên cạnh hắn, Tiểu Y cũng bừng mở hai mắt với khuôn mặt nhỏ nhắn vô cùng ngưng trọng khi cảm nhận được nguy hiểm tới gần. Giữa bầu trời bị nhuốm đen bởi ngọn hắc viêm ngập trời, Hồn Hư Tử đứng lơ lửng ngạo nghễ. Hắc viêm cuồn cuộn che khuất bầu trời khiến dược giới chìm vào bóng tối mịt mù, kéo theo một dị tượng kinh hoàng. Cùng lúc đó, tất cả mọi người đột nhiên cảm thấy đấu khí trong cơ thể đang dần dần xói mòn, như bị cắn nuốt không ngừng. Chứng kiến kết cục bi thảm của những người tháo chạy lúc trước, ai nấy đều kinh hãi nhận ra hồn tộc
tộc nhất định không để một ai sống. Nhìn thấy tình thế hiểm nghèo, Tiêu Viêm lập tức đặt tay lên vai Dược lão, thúc giục Tịnh Liên yêu hỏa tạo thành một cái lồng lửa bao bọc lấy hai người. Thấy cảnh tượng trước mắt, Dược lão trầm giọng nói, không gian bị phong ấn rồi, xem ra hồn tộc không muốn lưu lại một ai. Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng nhíu mày gật nhẹ đầu. Trước câu hỏi đầy lo lắng của Dược lão về bước đi tiếp theo, Tiêu Viêm thấp giọng nói, lão sư, chúng ta yên lặng theo dõi kỳ biến, đợi đại chiến nổ ra. Trong lúc rối loạn, đến lúc đó chúng ta liền nhân cơ hội đó mà tìm đường thoát thân. Nói rồi, hai thầy trò yên lặng, quyết định tự bảo toàn mạng sống chứ không có ý định vĩ đại là giải cứu bộ tộc xa lạ này. Giữa không trung, tộc trưởng Dược Đan cảm nhận được nguy cơ tổn vong sát sườn, liền dữ tợn gầm lên, hạ lệnh quát. Tất cả tộc nhân của Dược tộc nghe lệnh, khởi động Hóa Thiên Dược trận. Mệnh lệnh vừa ban ra, toàn bộ các trưởng lão Dược tộc đồng loạt đánh ra những luồng ánh sáng bắn thẳng vào các dãy núi. Sơn mạch vạn trượng rung chuyển kịch liệt, từng cột sáng khổng lồ phá sơn bạt đất lao lên, đang dệt thành một trận pháp cự đại trên bầu trời. Cùng lúc đó, vạn tộc nhân Dược tộc đồng loạt dâng hiến cột sáng đấu khí phô thiên cái địa phóng vào trận nhãn. Đại trận bộc phát hào quang mãnh liệt, đánh thức một cỗ uy áp khủng bố ngang ngửa cường giả bát tinh đấu thánh. Phía dưới, Dược lão nhìn kỳ trận, ông liền nói với Tiêu Viêm rằng đây là trận pháp hộ tộc do thủy tổ đấu đế sáng chế, có lưu lại một tia tàn hồn của người nên hy vọng sẽ ngăn chặn được hồn tộc. Còn hồn hư tử chứng kiến đại trận vừa mở, hắn lập tức quay người, cung kính cúi đầu hướng về phía mây đen gầm lớn. Hư vô đại nhân, đại trận này có lẽ phải cần ngài ra tay thì mới có thể phá giải được. Ngay sau lời gọi, mảng hắc viêm ngập trời phía sau y đột nhiên nhúc nhích, liên kết lại rồi ngưng tụ thành một thân ảnh khổng lồ như ma thần lơ lửng bước ra. Toàn thân gã bao phủ bởi hắc viêm và những ký hiệu đen kịt hiện ra, đó chính là hư vô thôn viêm. Thấy hắn, Dược lão khẽ truyền âm nói, không ngờ hư vô thôn viêm đã hình thành dị hỏa chi linh. Đúng vậy, khí tức của kẻ này thật là khủng khiếp, còn mạnh hơn cả Dược Đan. Thanh âm Tiêu Viêm vừa dứt, trên trời cao, hư vô thôn viêm hiện ra rõ ràng hơn, hắn nhìn đại trận rồi khẽ vung tay. Tức thì, hắc viêm bùng lên dữ dội, cuối cùng hóa thành một cơn mưa lửa quỷ dị dày đặc, phô thiên cái địa rơi xuống đại trận ở dưới. Tức thì, từng tiếng xèo xèo như axit ăn mòn vang lên, năng lượng của đại trận cũng liền bị đám hắc diễm kia cắn nuốt. Làm xong, thanh âm hư vô thôn viêm vang lên quát, Dược tộc, đầu hàng thì còn có đường sống, các người vẫn còn có một ít tác dụng với chúng ta. Nghe vậy, sắc mặt Dược Đan để dữ tợn dõng dạc đáp, muốn nuốt Dược tộc chúng ta cũng không dễ dàng như vậy đâu. Dứt lời, từ bên trong Dược Sơn nhất thời có rất nhiều cột sáng dâng lên, trực tiếp lao vào bên trong đại trận làm nó mạnh hơn gấp bội. Đến đây, sắc mặt Dược Đan trở nên kiên quyết quát, vạn đan hóa thiên, sĩ đan chi danh, thủy tổ quý vị. Dứt lời, một lốc xoáy khổng lồ màu vàng ngưng tụ, dần dần hóa thành hình bóng hư ảo của vị thủy tổ Dược đế mặc áo vải thô chậm rãi xuất hiện. Uy áp huyết mạch đấu đế tối cao lập tức chấn động toàn trường, khiến vạn tộc nhân quỷ sụp xuống, tuôn rơi nước mắt để cuồng nhiệt. Nhìn nó, hư vô thôn viêm cười nói, thật đáng tiếc, cường giả mạnh nhất năm xưa hiện giờ chỉ còn là một đạo tàn hồn. Còn Dược Đan ở giữa không trung lại bất ngờ quỳ xuống, cung kính nói, xin thủy tổ hãy cứu lấy Dược tộc. Dứt lời, hư ảnh vị thủy tổ nhìn quanh, khẽ tự thì thầm đầy mơ mịt nói, sao lại suy tàn đến bước này? Dứt lời, hư ảnh kia liền cử động rồi vung tay phóng ra hào quang đánh tan tuyệt đại bộ phận hắc viêm, cắn nuốt xung quanh. Thấy vậy, hư vô thôn viêm điểm xuống một ngón tay đen kịt, phủ đầy ký hiệu, ngưng tụ thành một chỉ tay khổng lồ đánh xuống đại trận. Bên kia, thủy tổ Dược tộc lập tức ra tay, gọi ra một cổ dược đỉnh, trải đầy hoa văn kỳ dị đối chọi trực diện. Khoảnh khắc va chạm, tiếng nổ ầm ầm bạo phát vang xa. Một lát sau, cự chỉ tan đi, nhưng cự đỉnh và thân ảnh thủy tổ cũng bị tiêu hao năng lượng mà nhạt đi rất nhiều. Đến đây, hư vô thôn viêm cười nhẹ, liên tiếp ấn tay vào hư không, sáng xuống hàng loạt cự chỉ đánh nước cực đỉnh. Dược Đan thấy tình thế nguy cấp liền hét lớn, thúc giục toàn tộc dồn đấu khí tạo thành muôn vàn cột sáng bắn vào trận nhãn. Cự đỉnh rực sáng trở lại, gào thét lao thẳng về phía hư vô thôn viêm, khiến hồn hư tử kinh sợ né sau lưng gã. Thấy vậy, hư vô thôn viêm vẫn bình tĩnh quát, người có lực lượng của dược tộc, bổn tọa cũng có. Dứt lời, hắn vung mạnh tay áo làm đảo lộn cả dược giới. Tiếp theo, muôn vàn đoàn hắc viêm bốc lên, điên cuồng cuốn lấy và cắn nuốt trăm vạn người thường của dược tộc vào tầng mây đen. Nhìn hắn, Tiêu Viêm đại biến sắc mặt, nắm chặt tay trước thủ đoạn tàn độc tột cùng này. Còn Dược Đan hai mắt như nước ra, lão giống giận oán độc quát, hồn tộc, dược tộc chúng ta không đợi trời chung với các ngươi. Nghe vậy, hư vô thôn viêm chỉ cười lớn rồi luyện hóa toàn bộ khí đen thành một quả huyết cầu khổng lồ đập mạnh vào cự đỉnh dược tộc. Một tiếng uỳnh uỳnh vang lên, kinh lực hủy diệt khủng khiếp vắt kiệt và đánh nát cự đỉnh thành muôn vàn mảnh nhỏ, rồi nuốt chửng hoàn toàn. Năng lượng trung kích đánh thẳng vào đại trận, làm xói mòn cạn kiệt dòng năng lượng lỏng, khiến đại trận mờ hẳn đi. Đứng ở trung tâm, thân hình ngự ảo của vị thủy tổ khẽ thở dài nói, kiếp nạn này vẫn không thể nào tránh được. Thanh âm vừa dứt, lão hóa thành luồng hào quang vượt ánh sáng, cắt qua mây đen lao thẳng vào cơ thể hư vô thôn viêm. Cú va chạm bất ngờ khiến thân thể hư vô thôn viêm run rẩy kịch liệt, gã giận dữ gầm lên quát: "Ngươi, lão quỷ, hãy tiêu tan đi cho ta!" Dứt lời, hư vô thôn viêm liền rồi bộc phát hắc viêm để triệt tiêu lão. Một tiếng linh hồn vỡ nát nhỏ bé vang lên, huyết mạch của toàn bộ người dược tộc cứng ngắc vì cảm nhận được tín ngưỡng đã lặng yên biến mất. Đến đây, Dược Đan đỏ vằn mắt ngơ ngác nhìn theo, tín ngưỡng hoàn toàn sụp đổ. Ngay trong khoảnh khắc cả tộc ngây dại, đại trận hộ tộc
phát ra những tiếng răng rắc dữ dội rồi nổ tung thành muôn vàn mảnh vụn. Nhìn nó mọi người kinh ngạc hét lớn, đại trận hộ tộc bị phá rồi. Đến đây thì hết tập 208 phần 5 đấu phá thương khung. Liệu rằng tập 209 sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!